Rồi bắt đầu. Dạ các bạn ơi, mình sẽ mở đồ chơi ra nè. Mở dưới đây nè con. Đó, wow. Đây là cái đồ gì mía? Cái đồ chơi. Đồ gì? Đồ. Đồ gì? Đồ này để làm gì? Để ăn. Hình con gì vậy mía? Con cháo, hồi nãy đó hình ra con hổ. Này hình con cáo hả? Chắc chắn không? Dạ. Để được mấy món? Để được 3 món. 3 món luôn, wow. Rồi coi bên coi đằng sau coi nó có bị rớt không? Nó có cái này là cái gì? Đồ dịnh. Đồ dịnh. Rồi nãy mới nói có con thỏ đâu, chạy ra lấy con thỏ đâu, con thỏ đâu mất tiêu rồi. Ở trên lầu đó. Vậy hả? Ok, vậy thôi mình giờ mình đem này lên rửa nha, xài thử chịu không? Chịu không? Xài dùng gì? Mà mua về phải xài chứ. Rồi mình coi cái hộp đâu, cái hộp đẹp quá vậy. Còn cái này có hình con cáo, mới thấy con mắt không? Con mắt đâu? Con mắt của con cáo đâu? Đúng rồi. Nè, này có chữ bamboo nè, này chắc bằng gỗ bamboo đó. Cái này chắc là này cái hít nè, cái này để nó hít lại đằng sau á, không để em với con bóc á, không có bị đổ. Ăn chơi. Cái này ở nhà tôi giá và em chưa ăn nè. Ok, vậy để nữa đem lên lầu. Mía giờ mình đem này lên lầu mình rửa để mình xài thử coi, chung với lại cái con thỏ. Rồi, đi. Rồi. Bây giờ mình chào các bạn nha. Rồi, mấy kỳ sau gặp lại. Chị sao gặp lại.